Theo các bạn á, thì thầy Thích Minh Tuệ á, tu như vậy thì có thể thành Phật được hay không? Xin chào các bạn đến với kênh Tại Sao và Vì Sao. Chúc các bạn một ngày nhiều hạnh phúc, bình an và an lạc. Các bạn cùng xem clip nhé. Tu đắc đạo là đầu tiên hàm lượng tham là bằng không. Tức là họ không còn nhu cầu sở hữu giống như Đức Phật vậy. Nhưng hỏi, để mình mà đắc đạo được thì việc đầu tiên á là mình phải đi xin ăn được. Vì không có sở hữu mà. Thứ hai, chịu rét được. Như Đức Phật là chỉ có gì ạ? 3 y 1 bát thôi. Chứ đây mình rét tí hừ hừ lại còn muốn mua áo lông nữa thì lấy tiền đâu mà mua. Và lại bảo không sở hữu. Thứ ba là ngủ đâu cũng được, muỗi đốt thoải mái. Đấy, như Đức Phật ngồi dưới gốc cây 49 ngày thiền muỗi đốt thoải mái. Nếu làm được vậy thì mới buông được tham, tức là không cần sở hữu. Đắc đạo này. Thứ hai, không có sân hận. Đức Phật đi xin ăn mà người ta bỏ phân vào trong bát Đức Phật. Đức Phật còn dùng những lời lẽ yêu thương để giúp đỡ người ta. Không có si mê. Cái gì cầm lên được thì cái đó buông được. Các bạn xem xong clip thì các bạn biết thầy Ngô Minh Tuấn đang nói ai không? Thầy Ngô Minh Tuấn đang nói về Phật Thích Ca Mâu Ni á. Có nghĩa là Phật Thích Ca Mâu Ni là không có nhà có cửa gì hết, bỏ nhà đi, không nhận tiền của, không giữ tiền của gì hết đó, một mình đi và đã đắc đạo. Thầy Ngô Minh Tuấn đang nói về hình ảnh của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, nhưng mấy bạn coi hình ảnh của thầy Thích Minh Tuệ đi, nó có giống như những cái gì mà thầy Ngô Minh Tuấn đang nói không? Thầy Thích Minh Tuệ không sở hữu bất cứ cái gì cả. Thầy chỉ ăn một ngày một bữa thôi, và thầy ăn chay. Qua cái giờ mà thầy ăn rồi á, thầy không có nhận. Thầy không có nhận ngay cả đồ ăn luôn, chứ đừng có nói tiền bạc vậy đó, thầy không có nhận. Đến ngày hôm sau á, thầy ăn, mọi người cúng dường á, thì thầy nhận, thầy mới ăn lại thôi. Chứ thầy không có sở hữu nha. Để giống không? Còn cái thứ hai á, thầy Ngô Minh Tuấn nói là phải chịu rét được. Thì thầy Thích Minh Tuệ đó thì 3 y 1 bát thôi. Thì có một cái y đó là tối thầy nằm thì ngủ, thầy kiếm chỗ nào thì ngủ, có thể là nó gió đỡ lạnh, nhưng thầy không có dùng chăn, thầy không có dùng cái nào mà có cái giá trị mà để bảo vệ cho thầy. Cái áo á, chẳng qua nó che cơ thể thôi, nó che những cái gì nhạy cảm thôi, chứ còn không phải là cái gì mà quý giá đối với thầy đó. Thầy không có cái gì là quý giá đó. Bây giờ dù trời mưa trời nắng gì đó, thầy cũng không có lấy gì che đó. Nếu mà che đó thì chẳng qua là những người dân mình á, thấy tội quá che thôi, chứ còn bản chất thầy không căng. Còn thầy Ngô Minh Tuấn nói á, ngủ đâu cũng được, ngủ đâu cũng được. Đây mấy bạn thấy Thích Minh Tuệ không? Ngủ đâu cũng được, mà đặc biệt là ngủ ở nghĩa địa. Mấy bạn thử nghĩ đi, mấy bạn có dám đi ngủ nghĩa địa hay không? Kể cả các sư thầy ở trong chùa luôn á, có đi dám ngủ ở nghĩa địa hay không? Thầy á, thầy có một cái suy nghĩ á, là những cái linh hồn gì đó hay là những hồn ma gì đó, người ta cần cái chỗ ở thì thầy ở chung thôi, chứ thầy đâu có hại ai, nên thầy không có sợ. Nên ngày xưa có cái clip mà thầy nói là chú Đề Bi đọc làm gì á, đọc để xua đuổi tà ma đó. Thầy cũng không thích cái đó, nên thầy không có khuyến khích là đọc chú Đề Bi. Vì bản chất á, là đọc chú Đề Bi để xua đuổi tà ma, để cho mình yên ổn. Tại sao tự nhiên mình đuổi người ta, trong khi đó người ta chưa làm gì đâu mà mình đuổi? Mình thấy chú Đề Bi nếu mà đọc mà để xua đuổi tà ma vậy mình cũng nghe đâu nha. Ngày xưa đó, trước khi mà mình đi tìm hiểu Phật giáo á, thì mình cũng mê tín lắm. Mẹ mình cúng cái gì á là mình ủng hộ à. Đặc biệt cúng sao giải hạn nè, cầu bình an rồi nè, đi coi thầy bói nè, mình ủng hộ mẹ lắm, đi theo biết thôi. Nhưng khi mà mình lớn lên á, khoảng 35 tuổi á, nhưng cơ duyên mình đi tìm hiểu á là coi từ thầy Ngô Minh Tuấn này nè. Thầy Ngô Minh Tuấn này á, nói là lúc trước mà thầy cũng có duyên mà để tìm hiểu về Phật pháp á,
là thầy coi bộ phim 55 tập của Phật Thích Ca Mâu Ni. Sau đó thầy xem và đọc tìm hiểu về tứ diệu đế, rồi thầy bắt đầu ngồi thiền. Mình cũng làm theo và mình đi tìm bộ phim 55 tập của Thích Ca Mâu Ni á, mình coi xong á mình mới hiểu ra nhiều vấn đề. Rồi sau này á mình đi tìm hiểu và mình tìm hiểu trên mạng về tứ diệu đế và mình in ra mình đọc xong đó mình cảm giác đạo Phật bây giờ nó không có giống như ngày xưa, nó khác 365 độ và mình bất ngờ rất là nhiều. Mình cảm thấy á Phật Thích Ca đó dạy tu là để giải thoát chứ không phải là để tu hưởng. Nếu mà tu hưởng á, nếu mà có tài sản mà để hạnh phúc á thì Phật Thích Ca đâu có đi tu làm gì. Phật Thích Ca là một thái tử, tương lai lại trở thành vua một nước mà, sướng chứ làm sao mà khổ được. Phật Thích Ca đó thấy cái khổ này, cái khổ của trần gian á, ông đi ra ngoài là ông đây sinh lão bệnh tử, nó đi khổ, và ông muốn tìm cái con đường mà để thoát cái sanh lão bệnh tử đó. Trước thời kỳ Phật Thích Ca Mâu Ni á, thì người ta thường là tu khổ hạnh là nhiều, và Thích Ca Mâu Ni á cũng đi theo con đường đó, nên con đường đó không có dẫn đến đắc đạo được. Khi mà Thích Ca Mâu Ni á phải nghĩ đến cái chuyện là giữ cái mạng để sống mà tu được, Phật Thích Ca bắt đầu ăn trở lại, không có nhịn đói nữa. Khi mà tu trở lại á thì Phật Thích Ca tìm ra những cái nguyên nhân dẫn đến cái khổ của trần gian này là tham sân si mạn nghi. Những cái tham đó là do mình sở hữu tài sản quá nhiều đi, rồi bắt đầu một cái lòng tham mình nó lên, cái sân cái si của mình nó lên. Mình muốn buông bỏ cái tham sân si đi thì mình phải buông bỏ tất cả và cái tâm mình nó an lạc, thì lúc đó tìm ra con đường đi đắc đạo. Các bạn coi bộ phim 55 tập đi, rất là hay luôn. Vì Phật Thích Ca Mâu Ni á, mấy bạn coi và mấy bạn sẽ cảm thấy nó khác cái đạo Phật như bây giờ, nó khác rất là nhiều. Nếu mà mấy bạn coi mà để cho nó vui á thì các bạn không có thấy, còn mấy bạn mà để coi mà để tìm hiểu á thì nó khác cực kỳ nha. Phật Thích Ca trước khi mất á có nói với A Nan á là ta không phải là người Phật đầu tiên, cũng không phải là vị Phật cuối cùng, thì cái đó mình thấy nó không đúng. Nếu mà Phật Thích Ca đó mà không phải là vị Phật đầu tiên á thì ai là vị Phật đầu tiên? Nếu mà có vị Phật đầu tiên á ngoài Phật Thích Ca đó thì phải có những cái giáo lý, giáo pháp, những có pháp tu chứ. Không có, đằng này nó không có, đúng không các bạn? Chỉ có những cái giáo pháp của Phật Thích Ca Mâu Ni là đầu tiên thôi, đúng không? Nếu mà trước kia mà có những cái vị Phật trước Phật Thích Ca Mâu Ni á thì có nhiều người đắc đạo rồi, chứ đâu phải là tới cái thời Phật Thích Ca Mâu Ni rồi mới đắc đạo là kêu người đầu tiên đâu. Bây giờ mấy bạn coi đi, thầy Thích Minh Tuệ đang đi tu á, nó giống như Phật Thích Ca Mâu Ni không? Ngày xưa Phật Thích Ca Mâu Ni cũng là một thái tử ở trong cung điện, sắp trở thành vua, nhưng bỏ tất cả để đi tìm con đường giải thoát. Thì các bạn coi thầy Thích Minh Tuệ đi, thầy cũng bỏ tất cả, không gia đình, không nhà cửa, tất cả đều không có tài sản gì cả. Hiện giờ thầy đang đi học chứ không phải là tu đã đắc đạo, nên mọi người cứ đi lại và đi làm mất tự tử quá. Nếu mà nên để cho thầy yên để thầy tu. Thầy đang đi tìm con đường chứ không phải là thầy đã đắc đạo rồi, vì thầy đang học theo cái cách tu của Phật Thích Ca Mâu Ni. Mấy bạn làm YouTuber đó, mấy bạn làm ảnh hưởng quá, bà còn làm ảnh hưởng quá. Và một số sư ở các chùa người ta kiểu cảm giác như là mất quyền lợi á, người ta sẽ làm một cái điều gì đó để cho cái sự ảnh hưởng của thầy Thích Minh Tuệ giảm đi. Mình chắc chắn điều đó luôn, không có thể mà cái cảnh này nó sẽ xảy ra hoài được. Thật sự á, nếu mà mình tu á, mình còn sở hữu á là mình còn lòng tham, rồi đã tham rồi á thì khó mà buông bỏ. Mà đã còn cái tính á, còn muốn sở hữu nhiều á thì lòng tham mình nó còn lớn. Khi mà lòng tham mình càng lớn á, ai mà động vô tiền bạc của mình á là mình nổi nóng, thì cái si mê tiền bạc của mình nó lớn. Mình xem thầy Thích Minh Tuệ tu á, mọi người cảm cũng thích, vì bản chất thầy á không sở hữu bất cứ cái gì cả. Cái áo ba y của thầy á là thầy mang mà nó rách rưới, kiểu mà thầy nhặt từng miếng vải ở nghĩa địa hay là ở đâu á người ta bỏ á, thầy chấp giá lại, chứ thầy cũng không chẳng đi mua cái gì cả, vì thầy không có tiền. Và thầy người ta cúng dường mà cúng bộ đồ mà đẹp quá thì thầy có thể thầy không lấy. Rồi cái nồi cơm điện mà thầy dắt sau bên hông á thì thầy mang từ lâu rồi. Mình coi clip là thầy từ mấy năm trước rồi, thầy mang từ lâu rồi, lúc đó không ai xem hết á, lúc đó không ai quan tâm hết á. Thì có một số YouTube đi phượt á, rồi gặp rồi phỏng vấn thầy thôi, mà lúc đó thầy nói chuyện nó rất là thú vị nha. Cái tâm của thầy nó sáng lắm. Ví dụ như
Thầy kể một câu chuyện á, là người ta có một cái ông kia đó, ông nói sao trẻ mà sao lại đi xin ăn, trẻ mà tại sao lại đi xin ăn mà sao không đi kiếm việc làm đi. Rồi người đó nói qua nói lại, rồi người đó nhộng vô cái mỏ xịt máu luôn. Nhưng thầy Thích Minh Tuệ vẫn nói giúp người đó hạnh phúc nữa kìa. Thấy không? Người ta không có sân hận luôn, không tập cái tính bỏ dần cái sân hận luôn. Mình coi cái clip đó mình thấy rất là thú vị, một cái clip đó cũng lâu rồi á. Mà nói bạn ơi, có ai mà bị quýnh rồi mà chúc người khác hạnh phúc không? Mình nói thật sự các sư thầy mà tu ở trên chùa đó, đúng không, nói chuyện mà chưa đụng chạm đến họ đó, nhưng họ đã đụng chạm đến người khác rồi đó. Mà giống như thầy Thích Minh Tuệ nè, thầy Thích Minh Tuệ này đi tu có liên quan đến ai đâu, thầy cũng chẳng nói đến chùa nào đó, thầy không có đụng chạm đến ai đó. Mà trong cái đó mà trên mạng á, các thầy đăng clip nói về thầy thì tu không đúng, rồi mặc áo y rồi không đúng, rồi học được bao nhiêu kinh điển rồi nói là giống như kiểu thằng tào lao vậy đó. Ủa, mình đi tu mà mình đi cái nhìn những người khác để mình nói cái câu kia nói câu nọ, giống như là mình đi tu mà mình đi đăng clip để mình nói xấu người kia, nói xấu người nọ, mà vậy các Phật tử ở dưới nghe và vỗ tay, chẳng hiểu là mọi người đang đi tu để làm gì luôn á. Mình thấy trước giờ những nhà sư mà đi tu á nói chuyện theo kiểu mà giống như cho các Phật tử cười vui á, thì nó giống như hài độc thoại á. Cái người ta lên người ta nói chuyện hài gì đó thì ở dưới khán giả cười giống y như vậy thôi, chứ đâu có cái gì đâu, chứ đâu có dạy được cái gì đâu. Mà mình muốn chắc mình nói thật sự á, khi mình đến dạy á là mình phải đạt một cái trình độ nào đó thì mình mới dạy, mình trải nghiệm và mình thực hành giống như thầy Thích Minh Tuệ đó, thì bắt đầu mình sẽ có những kiến thức và mình từ đó mình dạy những Phật tử. Chứ đang tu ba y một bát không chùa, mà tại sao mà sở hữu quá nhiều, buông bỏ cái tham sân si, đúng không? Mình thân nghĩ đó các thầy các sư sở hữu tài sản quá nhiều, kể cả một cái chùa bự luôn cũng là một cái tài sản quá nhiều quá lớn, bự để giúp ích xã hội này cái gì, không giúp ích được cái gì cả. Cái đó cái nơi mà người dân phải tốn tiền đó. Nếu mà các sư mà tu ở chùa đó thì cần một cái nơi ở đó, thì cần một cái nơi giống như là những người dân thôi, người ta cần cái nhà cấp 4 người ta ở thôi, chứ mắc mới gì phải xây cái chùa tới mấy trăm tỷ mấy ngàn tỷ lên làm gì. Rồi khúc mà xây cái chùa lên rồi á, đôi khi á là thiếu tiền nữa, cần tiền cúng dường của bá tánh. Mấy bạn ngày xưa coi clip mà ông thầy nào sư nào đó hiến kế để kiếm tiền của Phật tử đó, hiến kế theo kiểu là môi tiền Phật tử, tự nhiên không Phật tử đến chùa kết bạn Zalo để chờ tới ngày sinh nhật, Zalo nó báo rồi nhắn tin chúc thì sẽ được tiền. Nó trong cái đầu đó đã suy nghĩ kiếm tiền, môi tiền của Phật tử rồi. Nếu mà thầy đó mà không có cái chùa bự, thầy đi tu như thầy Thích Minh Tuệ thì thầy có cần nhiều tiền vậy không? Thầy có phải làm cái chiêu trò vậy không để thầy kiếm tiền không, đúng không? Thầy như thầy Thích Minh Tuệ thì mắc mới gì thầy phải đi làm cái chiêu trò đó, bản chất thầy tu sai nên thầy phải cần cái đồng tiền đó. Mà hầu hết những các Phật tử hiện giờ đó để hiểu sai về Phật giáo rồi, phải cúng dường, đi đến chùa là phải cúng dường. Tại sao mình không có dùng số tiền đó mình đi bố thí, mình cho những người xung quanh mình, đặc biệt là những người khổ, những người nghèo ở xung quanh mình, những người đi bán vé số rồi đó, thì người ta cũng khổ mà, người ta đi bán vé số, tại sao không giúp đỡ người ta đi? Tự nhiên cái chùa đang bự vậy đó, người ta đâu có cần nhiều tiền lắm đâu, mà tự nhiên không mình lại đi vào mình cúng dường càng nhiều nữa thì cái chùa nó càng giàu nữa. Cái chùa càng giàu á thì cái chùa để làm gì? Để cho các thầy sống sung sướng hơn, rồi bỏ cái chuyện đi tu, quay cái chuyện đi tu chứ làm gì đâu. Còn có một cái thầy mình không có tiện đưa tên nha, thầy còn nói á, cúng dường là phải cúng đồ ngon, vì các thầy chùa người ta cũng thích ăn đồ ngon mà. Trời, khi mở miệng mà nói giải mà nó còn được luôn á, các Phật tử ở dưới mà còn vỗ tay nữa, bó tay luôn, chịu thua luôn các bạn ơi. Khi mà nói như vậy á thì biết là lòng tham mình nó lớn như thế nào rồi. Mình còn ăn uống, mình còn cần cái đồ ngon, mình nói thật luôn á, ủa đi tu để làm gì ta? Nên khi vào chùa á mà được tiền cúng dường á, tự nhiên nó đến với mình á, thì bắt đầu các thầy sung sướng, và các thầy cũng không có quan tâm đến cái chuyện là tu để làm gì cả. Nhưng cái ý nghĩa đi tu thì nó cũng không còn nữa, tại ý nghĩa đi tu nó không có nữa, nên cũng không biết để tu để làm gì luôn mà. Nên làm sao tìm ra con đường mà để tu hành đúng được. Còn những người nào người ta đang sống yên ổn đó mà người ta đọc những cái giáo pháp, mà những cái giáo pháp hay là những cái kinh điển của Nguyên Thủy, của Phật Thích Ca đó,
thì đôi khi nó đụng chạm đến, người ta hiểu được sinh lão bệnh tử, rồi do mình khổ là do tham sân si, đúng không? Rồi người ta muốn buông bỏ cái tham sân si thì người ta làm gì? Thì bắt đầu người ta dứt áo người ta ra đi, thì lúc đó người ta mới tìm ra con đường giải thoát được. Các bạn ở đây á, thì một số người á sẽ biết tứ diệu đế và đọc tứ diệu đế rồi thì các bạn hiểu. Còn một số bạn á mà không biết là tứ diệu đế là gì á, thì comment bên dưới để lại cái mail bình luận, mình sẽ khởi cái file về quyển sách tứ diệu đế đó cho các bạn đọc. Đọc xong mấy bạn sẽ tỉnh ngộ. Còn nếu mà sau này các bạn đọc xong các bạn muốn tìm hiểu nữa thì comment cho mình sẽ gửi cái bộ kinh Nikaya của thầy Thích Minh Châu dịch ra cho mấy bạn đọc. Video của mình đến đây là hết rồi. Mình kính mong thầy Thích Minh Tuệ được để tìm con đường giải thoát cho chính mình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy hay, nhớ like, comment và ủng hộ mình bằng một nút đăng ký nhé, để mình có động lực ra clip mới hay hơn. Bye các bạn.